Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, những người mà suốt ngày chỉ nói về kiếp nạn, làm chúng ta sợ hãi và kêu gọi tích trữ đồ ăn, chỉ cách thoát hay chỉ chỗ trốn, đều là con cháu của ma vương. Đạo Phật là giúp con người ta thức tỉnh, giác ngộ, giúp cho con người thoát khỏi phiền não và sinh tử luân hồi, trở về lại quê hương bổn cội. Vì vậy, nếu có ai mượn danh đạo Phật để ngày qua tháng nọ cứ hù dọa là mai mốt sẽ có đại nạn đủ thứ chuyện xảy ra, làm cho chúng ta hoang mang, lo lắng, sợ hãi, không còn lo chuyện làm ăn, cũng như không biết xoay sở như thế nào, bọn chúng lại giả danh Phật, tiên, thánh hay Ngọc Hoàng, Thái tử để xúi giục, dụ dỗ chúng ta đem hết tiền vàng của cải đưa cho bọn chúng bày mâm cúng để cứu mạng sống. Chúng còn dụ chúng ta mua thuốc, đồ ăn, thức uống, tích trữ thật nhiều để giúp cho doanh nghiệp của tụi mafia làm giàu nhanh chóng. Chúng dụ chúng ta về nơi này, về chỗ kia để mua đất lánh nạn, mục đích là để kích cầu đội giá bất động sản hoặc lợi dụng tâm linh để kinh doanh trục lợi. Cho nên bọn chúng đích thị là con cháu của ma vương, mượn đạo để tạo đời mà thôi. Bởi vì sao? Đó là vì đạo Phật không có hù dọa, làm cho người khác sợ hãi, đau khổ, phiền não, mà đạo Phật giúp cho con người ta không còn sợ hãi, đau khổ. Đó là vì đạo Phật không làm cho chúng sinh ngày càng mê tín, mà đạo Phật giúp cho chúng sinh thức tỉnh, quay về với chánh tín. Đó là vì đạo Phật không muốn chống lại quy luật nhân quả. Ngay cả Mục Kiền Liên là đệ nhất thần thông, có thể bay lên trời xuống địa ngục, nhưng khi nhân quả tới thì cũng bị người phàm đánh chết. Thậm chí Đức Phật Thích Ca cũng không thể trốn né được kiếp nạn của mình và cả dòng tộc, thì huống hồ chi bọn giả danh đạo Phật xưng hô ông này bà kia rồi nổ là có thể cứu được kiếp nạn. Kiếp nạn chắc chắn sẽ xảy ra, và nhanh hay chậm là do chúng ta có giữ giới hay không mà thôi. Trong quá khứ thì kiếp nạn cũng đã xảy ra rất nhiều lần rồi, như thiên tai, hạn hán, lũ lụt, động đất, dịch bệnh, rồi chiến tranh. Và đó cũng chính là thực thi nhân quả, những nhân ác nghiệp mà chúng ta đã gieo trong quá khứ và hiện tại, như sát sinh, tàn phá, hủy diệt tài nguyên để thỏa mãn lòng tham và dục vọng. Đến ngày thì quả ắt trổ ra, nào là thiên tai, địa ác, dịch bệnh, rồi nào là chiến tranh. Tất cả cũng là do chính con người chúng ta mà thôi. Trước khi kiếp nạn đến thì nên làm gì? Đợt dịch Covid vừa qua đã ít nhiều giúp chúng ta tỉnh ngộ và rút ra những bài học xương máu, cũng như hiểu biết phần nào về kiếp sống nhân sinh. Tuy nhiên vẫn còn số đông u mê tăm tối, và những người này có điểm chung là rất thích tụ tập, ăn nhậu, chơi bời. Cho nên họ đã bán cả thân tâm cho ma men, ma túy, ma dâm dục, ma cờ bạc, lô đề. Nên đối với họ là sống nay chết mai, nên ăn chơi hưởng thụ cho đã đi để rồi chết. Những người này sống chỉ uổng phí một kiếp người, làm gánh nặng cho đất nước, vì suốt ngày chỉ biết ăn nhậu, cờ bạc, tệ nạn và phạm tội. Chúng chỉ giúp cho bọn mafia làm giàu nhanh chóng mà thôi. Vì vậy mà trước khi kiếp nạn đến thì ngay bây giờ tất cả chúng ta vẫn sinh hoạt, học tập hay làm việc bình thường, làm tròn bổn phận đối với gia đình và tổ quốc. Quan trọng nhất là ngay bây giờ hãy giữ giới và thức tỉnh, không nghe theo lời xúi giục của bất kỳ ai. Nếu có tích trữ thì chỉ tích trữ gạo và một ít lương khô vừa phải. Tốt nhất là học các kỹ năng ứng phó và sinh tồn, vì khi kiếp nạn đến thì chẳng thể trốn đâu cho an toàn. Dù niệm Phật 1000 lần thì cũng phải chết thôi. Không thể cả ngày làm điều ác mà tối về niệm Phật là hết ác nghiệp được. Vì hiểu sai hai chữ niệm Phật nên cứ tưởng đọc danh hiệu Phật thì gọi là niệm Phật, mà niệm Phật chính là nhớ đến Phật tính giác ngộ của chính mình. Sống bằng tính Phật, tâm thanh tịnh thì sẽ giác ngộ, giải thoát, đó mới là niệm Phật. Chứ còn bị kẹt vào câu niệm Phật thì làm sao kiến tánh giác ngộ được.
Khi có kiếp nạn thì duy nhất vị nào đã thức tỉnh giác ngộ, đã có công đức thì mới vượt qua được, chứ không phải chờ Phật hay Bồ Tát xuất hiện. Vì nếu đơn giản như vậy thì Phật và Bồ Tát đã dùng phép đưa hết chúng ta giải thoát từ lâu rồi, chứ đâu có đợi đến khi có kiếp nạn hay tỉnh ngộ để nhận ra rằng sự thật không như chúng ta tưởng bấy lâu nay, và tất cả chúng ta đều sống trong cái bẫy lừa mà không hề hay biết. Pháp Sư Hoàng Nhất từng nói, điều cấm kỵ nhất trong cuộc sống là quá hoàn hảo. Nếu không tin, bạn có thể nhìn thấy những người xung quanh mình. Có người hôn nhân tồi tệ nhưng lại sinh ra được những đứa con xuất sắc. Có người lại có cuộc sống hôn nhân hạnh phúc nhưng sức khỏe lại không tốt. Có những người sự nghiệp thuận lợi nhưng gia đình lại không hòa thuận. Nhưng cũng có những người gia đình hòa thuận thì lại sống trong cảnh nghèo khó, túng bẫn. Những điều này thể hiện ý nghĩa thực sự của cuộc sống, rằng theo đuổi sự hoàn hảo quá mức là điều vô ích, bởi vì không có con người hay cuộc sống nào thực sự hoàn hảo cả. Theo đuổi cuộc sống như ý có thể khiến bạn vô cùng mệt mỏi. Nhìn xung quanh trên thế giới nhiều mâu thuẫn và phức tạp này, hiếm ai có thể có được mọi thứ một cách hoàn hảo. Mọi người đều phải đối mặt với đủ loại tình huống không như ý, bởi vì quan niệm rằng cuộc sống chỉ tốt đẹp khi mọi thứ đều hoàn hảo. Con người sẽ cảm thấy đau khổ, bối rối trước những điều không hoàn mỹ trong cuộc sống. Ví dụ, một số người có cuộc hôn nhân tuyệt vời nhưng họ lại đang gặp khó khăn theo những cách khác nhau, như sức khỏe của họ không được tốt. Sức khỏe thể chất là nền tảng cho hạnh phúc và thành công của con người. Sự căng thẳng và bận rộn trong cuộc sống thường khiến con người bỏ bê chăm sóc sức khỏe quý giá của mình. Có người có sự nghiệp thuận lợi nhưng gia đình lại không hòa thuận. Tình trạng này đã trở thành hiện tượng phổ biến trong cuộc sống hiện tại, bởi vì tìm kiếm sự cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình dường như vẫn là một điều khó khăn đối với bất kỳ ai. Đôi lúc trong khi mải mê theo đuổi ước vọng thành công trong sự nghiệp, chúng ta đã vô tình quên đi tầm quan trọng của gia đình. Yêu thương cứ thế phai nhạt đi theo năm tháng. Lại có những gia đình hòa thuận nhưng lại sống trong cảnh nghèo khó. Thế nhưng sự hài hòa trong gia đình là việc có vật chất sung túc, lại là hai trụ cột căn bản cho một cuộc sống bền vững. Tuy nhiên, có nhiều lý do khác nhau trong cuộc sống khiến con người đôi khi không thể có được toàn vẹn cả hai phương diện này. Biết đủ và chấp nhận, hài lòng với hiện tại, quan sát mọi thứ xung quanh, có thể nhận thấy những tình huống không vừa ý trong cuộc sống dường như vẫn luôn là những điều xảy ra thường xuyên. Bản thân cuộc sống vốn đầy rẫy những mâu thuẫn và phức tạp. Vậy chúng ta phải làm sao? Đầu tiên, hãy biết chấp nhận những điều không hoàn hảo của cuộc sống. Trong cuộc sống hiện thực này, không ai có thể có tất cả. Ai rồi cũng phải đều đối mặt với đủ loại thử thách và khó khăn. Vì vậy, hãy học cách chấp nhận hiện thực, đừng làm tổn thương bản thân bằng cách cố chấp theo đuổi sự hoàn hảo. Tiếp theo, hãy đối mặt với những thử thách trong cuộc sống một cách tích cực. Đừng vội nản lòng, bỏ cuộc khi gặp phải khó khăn. Thay vào đó, hãy tích cực lên. Tin rằng bạn có thể tìm thấy những cách thức và con đường để giải quyết vấn đề. Nếu kiên trì và không ngừng nỗ lực, tin chắc rằng cuối cùng chúng ta sẽ đạt được thành công. Đây có phải là niềm hạnh phúc mà cuộc sống không hoàn hảo mang lại cho chúng ta? Chính là trải qua cay đắng sẽ cảm nhận được vị ngọt bùi. Cuối cùng, hãy học cách cân bằng. Ví như hãy tìm cho mình sự cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình, phân bổ thời gian và sức lực hợp lý. Chỉ bằng học cách cân bằng thì mới có thể duy trì trạng thái và chất lượng cuộc sống. Nhà văn Mạc Ngôn nói, điều cấm kỵ nhất trên đời là sự hoàn hảo. Hãy nhìn ánh trăng trên bầu trời, một khi đã tròn, nó sẽ sớm khuyết tàn. Trái trên cây một khi đã chín mọng thì sẽ nhanh chóng rụng đi. Chỉ khi còn thiếu một điều gì đó mới có thể lâu dài được. Đừng quan tâm quá nhiều đến việc người khác nghĩ gì về mình, hay mong muốn người khác luôn luôn đồng tình với mình.
Không ai là hoàn hảo. Việc theo đuổi sự hoàn hảo quá mức sẽ chỉ khiến bản thân đau khổ hơn mà thôi. Câu chuyện hoàn mỹ như của hoàng tử và công chúa dường như chỉ có thể xảy ra trong thế giới cổ tích tươi đẹp. Trong cuộc sống đầy những điều bất ngờ và thử thách, chúng ta thực sự không cần phải ép mình phải luôn hoàn hảo. Vấn đề lớn nhất đối với nhiều người là họ không bao giờ chấp nhận những khuyết điểm của bản thân. Chúng ta luôn quan niệm rằng nếu chúng ta làm việc chăm chỉ thì có thể có được tất cả mọi thứ. Điều này quả thực đúng ở một phương diện nào đó, nhưng trong cuộc sống có những điều dù bạn nỗ lực đến đâu thì cuối cùng vẫn không đạt được. Nếu muốn sống một cuộc sống thoải mái và vui vẻ, trước tiên hãy học cách chấp nhận rằng bản thân không hoàn hảo và tận hưởng cuộc sống không hoàn hảo theo cách của mình. Một người có tâm thái tốt, dù gặp khó khăn trở ngại gì, cũng luôn nghĩ đến những mặt tốt của nó. Cho dù khó khăn đến đâu cũng không sợ hãi, mà ngược lại còn có thể tự tìm thấy niềm hạnh phúc trong đó. Con người không chỉ phải biết quý trọng những ngày nắng, mà còn phải biết chấp nhận những ngày giông bão. Không có cái run rẩy của những ngày lạnh giá, bạn sẽ không thể cảm nhận được sự ấm áp của những ngày nắng trong. Hoa năm nào cũng nở giống nhau, chỉ là người mỗi năm lại khác. Hoa nở rồi, năm sau lại nở tiếp. Cỏ héo rồi, năm sau lại đâm chồi nảy lộc. Nhưng cuộc đời là con đường một chiều, không có đường lùi. Những việc xảy ra mỗi ngày đều được truyền hình trực tiếp. Sai rồi thì mãi mãi không thể quay đầu lại quá khứ. Vì vậy không cần vì một chút mất mát mà lo lắng, tự rước buồn bực cho chính mình, ảnh hưởng đến tâm trạng, ảnh hưởng đến cuộc sống. Cuộc sống giống như một tấm gương. Khi bạn cười với nó sẽ mỉm cười với bạn. Nếu bạn khóc, nó cũng sẽ khóc với bạn. Hãy thay đổi những điều có thể thay đổi, chấp nhận những điều không thể thay đổi, và để cuộc sống diễn ra theo lẽ tự nhiên. Như vậy bạn sẽ cảm thấy rằng cuộc sống này không hề tệ. Một nửa những rắc rối trong cuộc sống đến từ sự sinh tồn, và một nửa đến từ sự ham muốn và so sánh. Thật ra có nhiều việc không nhất thiết cần đến bạn, nhưng bạn không thể buông bỏ sĩ diện, ham muốn chiếm hữu và lòng ích kỷ, nên gánh nặng và áp lực của bạn sẽ ngày càng lớn. Lâu dần bạn sẽ mệt mỏi. Khi chúng ta học cách đối mặt với cuộc sống bằng một thái độ sống tích cực, lạc quan và cởi mở, bạn sẽ thấy rằng dù giàu hay nghèo thì may mắn và hạnh phúc vẫn luôn tràn đầy. Đó mới chính là cuộc sống mà chúng ta mong muốn. Quý vị thân mến, thời lượng của video ngày hôm nay đến đây tạm dừng. Quý vị bớt chút thời gian vàng ngọc để ấn nút yêu thích, chia sẻ và đăng ký kênh để giúp đội ngũ ban biên tập có thêm nhiều động lực sản xuất thêm nhiều video hay hơn nữa quý vị nhé. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở các video tiếp theo trên kênh Lúa Vàng.